Xin chào các bạn. Iran hay còn gọi là Ba Tư, tên chính thức là Cộng hòa Hồi giáo Iran. Đây là một trong những quốc gia rộng lớn ở Tây Á, với diện tích lên tới 1.648.195 km² và là nơi sinh sống của khoảng 84.149.000 người. Quốc gia Hồi giáo này có chung đường biên giới với Azerbaijan và Armenia ở phía Tây Bắc, Turkmenistan ở phía Đông Bắc, Pakistan và Afghanistan ở phía Đông, Thổ Nhĩ Kỳ và Iraq ở phía Tây. Ngoài ra, Iran còn được biển Caspi bao bọc ở phía Bắc, phía Nam là vịnh Ba Tư và vịnh Oman. Iran cũng đang nắm quyền kiểm soát eo biển Hormuz, nơi có khoảng 1/3 lực lượng tàu chở dầu trên thế giới đi qua. Do phía Tây của eo biển thuộc lãnh hải Oman là vùng đất nông và có nhiều đá ngầm, còn vùng nước sâu lại thuộc về lãnh hải của Iran, nơi tàu thuyền dễ dàng qua lại. Đất nước Iran được chia thành 31 tỉnh. Các tỉnh này lại được gộp lại thành 5 nhóm khu vực bao gồm vùng Tehran, vùng Isfahan, vùng Tabriz, vùng Kermanshah và vùng Mashhad. Các khu vực này không phải là đơn vị hành chính cấu thành của đất nước, mà nó chỉ tồn tại để thuận tiện cho việc quản lý của chính phủ. Mục đích của việc nhóm các tỉnh lại là để tạo ra sức mạnh tổng hợp, chuyển giao kinh nghiệm và dễ dàng hơn trong việc trao đổi thông tin giữa các tỉnh. Thủ đô của Iran là thành phố Tehran, nơi tập trung đông dân cư nhất cả nước với 8.694.000 người, tính tới năm 2016. Nếu tính toàn bộ tỉnh Tehran thì dân số là 16 triệu người và vùng Tehran là 23 triệu người. Đây cũng là trung tâm kinh tế, văn hóa và du lịch của đất nước và là thủ đô thứ 32 của Iran trong suốt chiều dài lịch sử của quốc gia này. Tehran lần đầu tiên được chọn làm thủ đô của Iran bởi nhà vua Aga Mohammad Khan của triều đại Qajar vào năm 1786 để tiếp cận gần hơn với các vùng lãnh thổ của Iran ở Caucasus, trước khi vùng đất này bị tách khỏi Iran sau cuộc chiến tranh Nga-Iran, cũng như để tránh sự tranh giành quyền lực của các phe phái. Một số thành phố lớn khác của Iran có thể kể đến như Mashhad với 3 triệu người, Isfahan với 1.961.000 người và Kazai với 1.592.000 người. Iran cũng là một quốc gia đa sắc tộc với nhiều nhóm dân tộc và ngôn ngữ khác nhau như người Ba Tư, người Azeris, người Kurd, Ả Rập, Baluchi, Turkmens, Qashqai, Armenia và một số dân tộc khác. Trong đó Ba Tư là nhóm dân tộc lớn nhất và có quyền kiểm soát đáng kể đối với đất nước. Họ chiếm 61% dân số Iran và sinh sống chủ yếu ở các khu vực đô thị lớn như Tehran, Esfahan, Mashhad, Yezd và Shiraz. Mặc dù các nhóm dân tộc khác cũng có ngôn ngữ riêng của họ, nhưng nhờ phương tiện truyền thông đại chúng, hệ thống giáo dục và việc di cư tới các thành phố lớn, khiến đa số người dân Iran đều nói và hiểu được tiếng Ba Tư, và nó cũng trở thành ngôn ngữ chính thức của quốc gia. Tôn giáo ở Iran đã được định hình bởi nhiều tôn giáo và giáo phái trong suốt chiều dài lịch sử của đất nước. Tuy nhiên, quá trình Hồi giáo hóa Iran bắt đầu vào những năm 633 đến năm 654 sau công cuộc chinh phục Ba Tư của người Hồi giáo. Cho đến ngày nay, giống như tên gọi của nó, Iran là một quốc gia Hồi giáo với 99,4% người dân theo đạo Hồi, một phần nhỏ còn lại theo đạo Baha'i, Do Thái giáo và Công giáo. Về địa lý, lãnh thổ Iran được ví như một pháo đài bất khả xâm phạm vì nó được bao bọc bởi các ngọn núi hiểm trở. Với gần 1.500 đỉnh núi có độ cao trên 3.000 m, đây là một trong những quốc gia có nhiều núi nhất thế giới. Trong đó, Alborz và Zagros là hai dãy núi chính và bao phủ hàng nghìn km lãnh thổ của Iran. Dãy Zagros nằm ở phía tây nam của Iran, dài khoảng 1.600 km, chạy dọc theo hướng tây bắc đông nam, bắt đầu từ khu vực biên giới phía đông Thổ Nhĩ Kỳ, kéo đến eo biển Hormuz và chia đất nước thành hai phần. Ở phía bắc của dãy Zagros là các dãy núi được chia cắt bởi những thung lũng sâu. Khi di chuyển về phía nam, nó mở rộng thành một dải đất song song, xen kẽ với các đồng bằng và cao nguyên. Các đỉnh núi ở phía tây bắc thường có độ cao trên 3.000 m so với mặt nước biển, nhưng về phía đông nam, độ cao trung bình của các đỉnh núi giảm đáng kể, xuống dưới 1.500 m. Khu vực dãy núi Zagros có hệ động thực vật khá phong phú, với những khu rừng sồi bạt ngàn, các thảo nguyên hạnh nhân, các loài động vật như báo Ba Tư, gấu nâu Syria và linh cẩu, cùng với rất nhiều loài khác sinh sống trong khắp các dạng núi. Bao quanh biển Caspi ở phía bắc là dãy núi Alborz, hẹp nhưng cao. Tại trung tâm của dãy núi này có núi lửa Damavand là đỉnh cao nhất của đất nước với độ cao lên tới 5.610 m. Ở các sườn phía nam của dãy Alborz thường là bán khô hạn hoặc khô cằn nên cây cối khá thưa thớt.
Ngược lại, ở phía Bắc, khí hậu ẩm ướt hơn, được đặc trưng bởi các rừng rậm tươi tốt, những cánh đồng lúa, đồn điền chè và nhiều khu vườn cam. Đi bộ trong dãy núi vào mùa xuân và mùa hè, đôi khi chúng ta sẽ bắt gặp nơi trú ẩn của những người du mục với những chiếc lều đen được làm từ các dải lông của con dê đan lại với nhau. Họ chăn cừu và dê trên đồng cỏ thưa thớt ở chân đồi phía nam, hoặc các thung lũng hẻo lánh như sông La dưới chân dãy núi Demavan. Hai dãy núi Zagros và Anbos không chỉ đóng vai trò là bức thành kiên cố bảo vệ Iran trước những cuộc xâm lược trong quá khứ, mà giờ đây nó còn là nơi tập trung đông dân cư nhất của Iran. Nhờ những dòng suối lâu năm bắt nguồn từ những ngọn đồi trên núi, cho nên các thành phố đã hình thành dưới chân núi từ nhiều thế kỷ trước. Tuy nhiên, địa hình đồi núi hiểm trở cũng gây ra không ít những khó khăn trong việc vận chuyển hàng hóa và giao thông giữa các vùng trong đất nước. Do đó, việc giao lưu văn hóa giữa các nhóm dân tộc còn hạn chế, đặc biệt là những nhóm người thiểu số trong các vùng núi hẻo lánh. Điều này là nguyên nhân chính dẫn đến tình trạng bất ổn sắc tộc ở Iran. Trung tâm của Iran bao gồm một số lưu vực khép kín được gọi là cao nguyên trung tâm. Độ cao trung bình của cao nguyên này là khoảng 900 m. Phần phía đông của cao nguyên được bao phủ bởi hai sa mạc muối là Dasht-e Kavi rộng 77.600 km2 và Dasht-e-Lut rộng 51.800 km2. Được gọi là sa mạc muối là vì hai sa mạc này sở hữu những cánh đồng muối hình thành do sự bốc hơi của các hồ nước mặn. Ngoại trừ một số ốc đảo nằm rải rác, những sa mạc này hầu như không có người ở. Trong đó, sa mạc Dasht-e-Lut được mệnh danh là một trong những sa mạc khô nhất và nóng nhất thế giới, với nhiệt độ bề mặt của cát vào năm 2005 lên tới 70,7 độ C. Lãnh thổ Iran chỉ có hai vùng đất trũng mở rộng là đồng bằng Khuzestan ở phía nam và đồng bằng ven biển Kaspi ở phía bắc. Khuzestan có chiều rộng trung bình khoảng 120 km và sâu vào trong lòng đất khoảng 180 km. Địa hình của đồng bằng này khá bằng phẳng, phần lớn được bao phủ bởi đầm lầy và hầu như không nâng cao nhiều so với mực nước biển. Đây cũng là đồng bằng lớn nhất ở Iran và là một trong những khu vực nông nghiệp giàu có nhất trên thế giới. Còn đồng bằng Kaspi vừa dài hơn vừa hẹp hơn, nó chảy dài như hình móng ngựa bao quanh phía nam của biển Kaspi với chiều dài khoảng 640 km, nhưng điểm rộng nhất của nó chỉ chưa đầy 50 km. Ở một số nơi chiều rộng còn chưa đến 2 km. Đây là khu vực có nhiều rừng nhất Iran, nơi có hầu hết các loài cây rụng lá, bao gồm sồi, cây dù và cây bồ đề, cũng như các loài cây lá kim. Dọc theo bờ biển phía nam, phần lớn là những vách đá và núi đầm ra sát biển, xen kẽ một số đồng bằng nhỏ hẹp, phổ biến với cây cọ và rừng ngập mặn. Các con sông ở Iran hầu hết đều chảy theo mùa, bắt nguồn từ núi và đổ vào các lưu vực nội địa. Những con sông quan trọng của Iran như Karun, Sefidrut, Kakhe, Mond, Achak, Des. Trong đó Karun là con sông lớn nhất với chiều dài 950 km và 65.230 km2 diện tích lưu vực. Ngoài việc cung cấp nước tưới tiêu cho các khu vực đồng bằng xung quanh và các đập thủy điện, thì Karun còn là tuyến đường thủy thương mại quan trọng nhất của Iran, giữ vai trò quan trọng trong việc vận chuyển dầu mỏ từ khu vực nội địa đến vịnh Ba Tư. Về khí hậu, đất nước Iran có khí hậu đa dạng, từ khí hậu khô hạn và bán khô hạn đến cận nhiệt đới. Ở phía Tây Bắc có khí hậu cận nhiệt đới với mùa đông lạnh giá, tuyết rơi dày, mùa xuân và mùa thu tương đối ôn hòa, mùa hè khô nóng. Còn ở phía Nam thì mùa đông ôn hòa hơn, nhưng mùa hè thì rất nóng, nhiệt độ trung bình hàng ngày vào tháng 7 vượt qua 38 độ C. Hầu hết các khu vực của mặt đất đều có lượng mưa trung bình năm là 850 mm. Tuy nhiên, có sự thay đổi giữa thung lũng núi cao của dãy Zagros và đồng bằng ven biển Kaspi. Lượng mưa trung bình ở các vùng thung lũng này thường đạt 1.000 mm và phần lớn là ở dạng tuyết. Trong khi đó, phía tây của Kaspi, lượng mưa có thể lên tới 1.500 mm. Tuy là quốc gia có khí hậu khô hạn, nhưng Iran là một quốc gia có hệ sinh thái đa dạng, bao gồm các dãy núi hùng vĩ, những khu rừng trù phú, khu dự trữ sinh khuyển và nhiều khu đất ngập nước được xếp hạng Ramsar. Bên cạnh đó, quốc gia này cũng có tới 8.200 loài thực vật, trên 500 loài chim, 160 loài động vật có vú và 1.035 loài cá. Trong đó có rất nhiều động vật hoang dã cần được bảo tồn như gấu, linh dương, lợn rừng, chó sói, báo gấm và linh miêu Á Âu. Ngoài ra, Iran còn được biết đến là một siêu cường năng lượng, với trữ lượng dầu ước tính 157,3 tỷ thùng, chiếm khoảng 13,1% trữ lượng dầu mỏ đã được kiểm chứng của thế giới và bảo đảm khoảng thời gian khai thác trong 100 năm tới. Trữ lượng khí đốt tự nhiên của quốc gia này cũng lên tới hơn 32.000 tỷ mét khối, đứng thứ hai trên thế giới sau Nga.
Điều này đã giúp Iran thu về nguồn lợi khổng lồ từ việc xuất khẩu dầu mỏ và khí đốt, đóng vai trò quan trọng đối với nền kinh tế của cả nước. Năm 2020, GDP danh nghĩa của Iran đạt 635,72 tỷ đô la và GDP bình quân đầu người là 7.554 đô la. Nếu xét theo sức mua tương đương thì GDP bình quân đầu người của Iran là 13.666 đô la. Ngành du lịch của Iran cũng đóng góp không nhỏ đối với sự phát triển của kinh tế của đất nước. Kể từ khi Iran được gỡ bỏ lệnh trừng phạt vào năm 2015, số lượng khách du lịch đến quốc gia này đã tăng đáng kể, từ 4,8 triệu lượt khách năm 2014 lên tới gần 9 triệu lượt năm 2019. Những địa điểm du lịch nổi tiếng ở Iran như khu di tích Sheikh Safi. Đây là một trong những điểm tham quan nổi tiếng bậc nhất của Iran, được xây dựng từ thế kỷ 16 và hoàn thành vào thế kỷ thứ 18. Tại đây còn có các ngôi mộ của những vị vua sáng lập triều đại Safavid, cùng với đó là các tòa nhà theo kiến trúc Hồi giáo thời Trung Cổ. Núi tuyết Tochan. Đây là một khu nghỉ mát và trượt tuyết được xây dựng vào cuối những năm 70 của thế kỷ trước trên dãy Anboz và là một phần của khu phức hợp đa chức năng nằm ở phía bắc Tehran. Ở độ cao 3.963 m so với mực nước biển, khu nghỉ mát trượt tuyết Tochan là khu nghỉ mát cao thứ 5 trên thế giới. Làng Abisana. Ngôi làng lịch sử nằm dưới chân núi Karkas là một trong những ngôi làng đẹp nhất và lâu đời nhất trên thế giới, được hình thành cách đây 2.500 năm, nằm trên độ cao 2.000 m so với mực nước biển, cách thủ đô Tehran khoảng 300 km. Ngôi làng cổ Abisana được xây bằng gạch bùn và đất sét. Nó còn được gọi là ngôi làng đỏ vì các ngôi nhà ở đây được sơn màu đỏ thẫm. Rừng Hikanian. Đây là khu rừng cổ thuộc quần xã sinh vật rừng lá rộng và hỗn hợp ôn đới. Nó có diện tích 55.000 km2, gần với khu vực nam bờ biển Caspi thuộc hai quốc gia Iran và Azerbaijan và đã tồn tại từ 35 đến 50 triệu năm. Tại đây có khoảng hơn 3.000 loài thực vật, 58 loài động vật có vú, bao gồm cả báo bà tử nổi tiếng. Hồ Mahalo. Đây là một hồ muối theo mùa ở khu vực cao nguyên khu vực Shiraz, Iran. Nó được mệnh danh là kỳ quan màu hồng của Iran. Nước hồ thường bốc hơi vào cuối mùa hè và làm lộ ra lòng hồ màu trắng. Tuy nhiên vào giữa mùa hè, do tốc độ bốc hơi và nồng độ muối cao, nước hồ chuyển sang màu đỏ hồng, tạo nên một vẻ đẹp thiên nhiên đặc sắc. Cung điện Hoàng gia Golestan. Đây là tổ hợp hoàng gia của triều đại Qajar, nằm tại thủ đô của Iran và là di tích lịch sử lâu đời nhất tại Tehran. Đặc trưng trong kiến trúc cung điện này là những bức tường được tráng gương, chạm khắc bằng đá cẩm thạch, gạch lát, vữa men, tranh khắc gỗ và thiết kế vàng ở khắp mọi nơi. Bên cạnh đó, Iran còn có các thành phố nổi tiếng khác như Mashhad, Shiraz, Isfahan và Kashan, nơi có những công trình kiến trúc độc đáo và nhiều nhà thờ Hồi giáo rộng lớn trên đất nước Iran. Hiện tại, ngoài những thách thức về mối quan hệ đối ngoại với Hoa Kỳ và Iraq, thì Iran đang phải đối mặt với những vấn đề môi trường nghiêm trọng. Các ngành công nghiệp và khí thải xe cộ đã dẫn đến tình trạng ô nhiễm ngày càng tăng, đặc biệt ở các khu vực đô thị. Thủ đô Tehran được đánh giá là một trong những thành phố ô nhiễm nhất thế giới. Các vùng đất ngập nước và các nguồn nước ngọt đang bị phá hủy bởi hoạt động của các nhà máy lọc dầu và hóa chất công nghiệp. Bên cạnh đó là nạn phá rừng và chăn thả gia súc quá mức đã khiến hệ sinh thái và cảnh quan thiên nhiên của Iran bị tàn phá quá nặng nề. Cùng với đó là hạn hán, lũ lụt, bão cát và xói mòn đất xảy ra ngày càng thường xuyên, khiến cuộc sống của người dân trở nên khó khăn hơn. Vậy là chúng ta đã kết thúc hành trình khám phá đất nước Hồi giáo Iran. Các bạn thấy quốc gia này như thế nào? Hãy để lại suy nghĩ dưới phần bình luận cho 5 phút thôi và mọi người cùng biết nha. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở trong những video tiếp theo.